cho hợp mặt bạn hữu, cho Tết sum họp với pháo hoa và đèn lồng rực rỡ, cho sinh nhật vui vẻ và ngày cưới lãng mạn, khi thưởng thức mực khắp và sò huyết, cho những ngày nóng nực và cả những tháng mưa, cho một hương vị sảng khoái. Từ năm 1909.